lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên lời. Sao giữ em tay trong tay những yêu thương. Thay mặt thầy cô, thay mặt mọi người ta, niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng, lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mơ. Hạnh phúc.
nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa. Thật đẹp như mơ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
châu. Thiệp hồng mời về đây, có gì chú bác anh em gần xa. Đây đã vang tiếng đàn, tiếng ca từng bừng chúc mừng tình ta. Hân hoan một đàn em bé rước mâm khăn hồng khúc khích đùa vui. Trên tay em vòng hoa cưới, tham tươi bên người như hé môi cười. Rồi chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh. Ngựa ô rước dâu sẵn sàng, thêm lên kiệu vàng theo chàng về dinh. Thân mến, phải nói rằng từ khi quen biết nhau rồi đến yêu thương, hai trái tim chung một nhịp đập cùng hướng về bên nhau thì hạnh phúc sẽ thăng hoa, để rồi hai họ chúng tôi những đấng sinh thành ra cô dâu chú rể
rất vui mừng đón chào cái tình yêu và hạnh phúc của những người con hiếu thảo của mình. Để rồi ngày hôm nay, ngày lành tháng tốt, Khắc Bình và Thị Huyền của chúng ta trở về bên nhau làm dâu rể hiền của hai họ. Bên cạnh đó, toàn thể quý vị đại biểu, quý vị khách quý đã nhận lời mời từ gia đình, đã không quản ngại đường xa xa xôi, bất chút thời gian và ngọc về chung vui chúc mừng hạnh phúc đến đôi trẻ và gửi tới hai họ của chúng tôi một tình thông gia lâu dài và hạnh phúc bên nhau. Kính thưa quý vị, quả cau trong trắng ngoài xanh để cho thắm đỏ duyên anh với nàng. Ngày hôm nay quan viên bốn họ hai hàng kiệu hoa lộng vàng, cô dâu chú rể đưa nhau về dinh. Chẳng biết từ bao giờ ông Tư bà Nguyệt xe duyên, để rồi ngày hôm nay Khắc Bình và Thị Huyền của chúng ta đã có một hạnh phúc lâu bền. Trải qua bao năm đợi mấy tháng chờ, xây dựng hạnh phúc bây giờ là đây. Miếng chầu hai họ ăn chung để cho hai bạn vui chung một nhà. Chầu này chầu tính chầu tình, chầu non chầu phượng trai bạn mình bên nhau. Duyên đã kết thề chung giữ vẹn, nguyện sắc son chung thủy đến trọn đời. Vâng, tình yêu đã thăng hoa, thì hạnh phúc đã trở về với Khắc Bình và Thị Huyền của chúng ta, cô dâu Hiền và chú rể Thảo. Lời nói đầu tiên, cho phép Thanh Nam xin được thay lời hai bên gia đình, cô dâu, chú rể xin được thay lời cho đội ngũ tiếp viên của nhà hàng Thanh Thủy hiện đang công tác và sinh sống tại xã Tân Tiến về mảnh đất Tiến Hưng chung vui phục vụ toàn thể. Một lời kính chúc sức khỏe, một lời chào kính chào, hạnh phúc và quý vị hãy cùng gửi tới một tràng pháo tay thật nồng nhiệt thế nào. Chuyến đò cũng lên duyên, gặp nhau một lần cũng lên tình lên nghĩa. Và ngày hôm nay hai họ của chúng ta đã trở thành một tình thông gia để cùng chăm lo cho dâu Hiền rể Thảo của mình. Ngay sau đây, cho phép ban tổ chức xin được sướng tên như đấng sinh thành đại diện của hai họ hãy cùng trở về đám cưới để cùng ra mắt toàn thể quý vị khách quý thân yêu. Về phía họ trai của chúng ta, chủ tiệc lễ tân hôn ngày hôm nay, trân trọng kính mời ông bà Đỗ Khắc Bảy, Lê Thị Minh, đại diện của họ trai đó là bác ruột của chú rể, bác Đỗ Khắc Công, trân trọng kính mời. Về phía họ gái của chúng ta ngày hôm nay trở về với trong ngày vui tân hôn để gửi gắm con gái yêu quý của mình về làm dâu của bên họ trai, hiện đang sinh sống tại ấp 2 xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, trân trọng kính mời ông bà Lông Công Lạnh, Hoàng Thị Tợ thân sinh ra cô dâu Lông Thị Huyền cùng đại diện của họ gái chúng ta, trân trọng kính mời, chú trọng ban tổ chức trân trọng kính mời. Cô dâu chú rể lớn lên trên con đường công danh và hạnh phúc của mình đã tìm thấy một nửa. Và ngày hôm nay Khắc Bình và Thị Huyền của chúng ta đã tay trong tay trở về với lâu đài hạnh phúc. Ai đã chắp cánh cho chim trời muôn ngả, và ai đã mở đường cho tuổi trẻ gặp nhau. Trong năm chỉ có một ngày, hạnh phúc đã đến với Khắc Bình và Thị Huyền của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Với tất cả tình cảm của toàn thể quý vị khách quý thân yêu, gấp mắt về phía cổng lễ tân hôn, gửi tới cô dâu chú rể, trai tài gái sắc của chúng ta bằng một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để đón chào trân trọng kính mời. Là ngày lành tháng tốt để hai bên gia đình của chúng tôi đón nhận tình cảm của tất cả toàn thể quý vị khách quý về chung vui trong giờ lễ tân hôn. Với tất cả niềm mong mỏi và niềm vui của toàn thể quý vị và lời chúc tốt đẹp nhất của quý vị đã cùng gửi tới hai họ của chúng. Cho phép ban tổ chức được giới thiệu những đấng sinh thành các cô dâu chú rể và đại diện của hai họ. Đứng bên phía họ trai đứng xa nhất đó là bác ruột của chú rể, bác Đỗ Khắc Công, cùng thân mẫu của chú rể ông bà Đỗ Khắc Bảy, Lê Thị Minh. Đứng bên phía bên ban tổ chức của chúng tôi đó là đại diện của họ gái gần nhất đó là bố mẹ của cô dâu ông bà Lông Công Lạnh và Hoàng Thị Tợ, cùng với đại diện của họ gái chúng ta đó là chú trọng đại diện của họ gái. Và kính thưa quý vị, ngày 30 tháng 9 năm 2018, ngày 21 tháng 8 năm Mậu Tuất, tại khuôn viên trung tình của họ trai chúng ta long trọng cử hành giờ lễ tân hôn Khắc Bình sánh duyên cùng cô dâu Thị Huyền. Mời toàn thể quý vị hướng mắt về phía trung tình cưới dành tất cả tình cảm bằng một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chúc mừng trân trọng kính mời. Cảm ơn tất cả quý vị khách quý đã dành tình cảm và một tràng vỗ tay thay cho tiếng pháo chúc mừng hạnh phúc của Khắc Bình và Thị Huyền cùng với anh họ của chúng tôi.
để đáp lại những tình cảm và gửi gắm những lời nói tốt đẹp nhất đến toàn thể quý vị, đến mọi người, mọi nhà. Ngay sau đây, trân trọng kính mời quý vị, chúng ta hãy cùng lắng nghe những lời chúc tốt đẹp đến từ đại diện của họ gái và gửi gắm người cháu của mình về bên nhà trai làm dâu làm con. Trân trọng kính mời chú Trọng. Kính thưa quý ông, quý bà, cô bác anh chị cùng các bạn thanh niên nam nữ của cô dâu và chú rể trong buổi lễ tân hôn ngày hôm nay, được sự tìm hiểu của hai cháu, được sự thống nhất của đôi bên gia đình, được sự đồng ý của chính quyền địa phương, hai gia đình đã chọn được ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ tân hôn cho hai cháu. Nhận lời mời với gia đình, hôm nay quý ông, quý bà, cô bác anh chị đã bỏ chút thời gian vàng ngọc của mình cùng đến đây để chúc mừng ngày trăm năm hạnh phúc cho hai cháu. Tôi xin đại lời cho bên gia đình họ nhà gái rất cảm ơn sự hiện diện của quý ông bà, cô bác anh chị với một lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay tôi cùng con cháu đến đây làm lễ kính bái tổ tiên, ra mắt anh em họ hàng và quý vị tân khách có mặt hôm nay. Đến giờ phút này, cháu tôi đã chính thức nhập gia tùy tục, sẽ là con, là cháu, là dâu của đại gia đình họ nhà trai. Tương lai cả cuộc đời của cháu tôi gửi lại nơi đây. Vậy bên gia đình họ nhà gái chúng tôi kính mong bố mẹ anh chị em bên gia đình họ nhà trai dạy bảo cháu tôi để cháu tôi được khôn ngoan hiếu thảo như người. Và hôm nay tôi đến đây tôi cũng xin có vài câu thơ để chúc cho cháu. Vâng, kính thưa quý vị, đúng là hôm kia thì ngày lễ vu quy, hôm nay cháu bước chân đi lấy chồng, gia đình cũng chỉ ước mong cháu về đến đây làm dâu ông bà, đạo đức tư cách thật thà, làm ăn gọn nhẹ đó là niềm vui, đi lại nói năng lựa lời, làm sao phải xứng là người có duyên. Cháu ơi hãy nhớ đừng quên, chữ chung chữ hiếu ở bên dạ này, cháu nên tu luyện hàng ngày, làm sao phải xứng là người đảm đang, vợ chồng ăn ở đàng hoàng, bên nhau hạnh phúc cuộc đời nở hoa, phần dâu thì kính trọng mẹ cha tận tường, vợ chồng ăn ở hiền lương, đẹp lòng cha mẹ thắm tình thông gia. Và cuối cùng xin kính chúc quý ông, quý bà, cô bác anh chị dồi dào sức khỏe, chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc buổi lễ ngày hôm nay thành công tốt đẹp, xin chân thành cảm ơn. Xin được cảm ơn chú Trọng đã đại diện cho bên họ gái của chúng ta nói lên những tình cảm và có những lời thơ rất là đẹp để cùng gửi tới tất cả quý vị khách quý và hai cháu của mình. Để đáp từ và đón nhận cũng là lời mời toàn thể quý vị lân ly để chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu. Đại diện họ trai của chúng tôi đó là bác ruột của chú rể, bác Đỗ Khắc Công sẽ cùng gửi tới quý vị những dòng tình cảm và lời chúc tốt đẹp nhất trong buổi trưa này. Xin chào quý mời quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Kính thưa các ông, các bà cùng các con riêng, hôm nay là ngày lễ thành hôn của hai cháu. Thay mặt gia đình và nhà trai xin kính chúc các con khách có một sức khỏe dồi dào. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa bà con hai họ, sau một thời gian dài tìm hiểu, hai cháu Bình và Huyền đã được sự đồng ý của hai bên cha mẹ cho phép tổ chức lễ thành hôn. Thay mặt gia đình nhà trai, anh ông Đỗ Khắc Bảy và cô Minh tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Vậy thay mặt gia đình xin kính chúc các quý vị đại biểu có một bữa ăn vui vẻ ngon miệng để mừng cho các cháu. Xin mời các quý vị cùng nâng ly để chúc cho các cháu được trăm năm hạnh phúc. Thay mặt gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Kính thưa quý vị, vừa rồi quý vị đã nhận lời mời đến từ đại diện của họ trai chúng ta chủ tiệc lễ tân hôn ngày hôm nay. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng nâng ly hô tiếng rô thật lớn để chúc mừng đi nào. Trân trọng kính mời. 1 2 3. Xin cảm ơn quý vị đã cùng hòa mình hai họ và cô dâu chú rể của chúng tôi. Còn tại chúng tôi cưới trong buổi trưa hạnh phúc ngày hôm nay, cái sự hồi hộp ngọt ngào và hạnh phúc thì chỉ có cô dâu chú rể mới nếm trải được cái hạnh phúc ngày hôm nay, phải không ạ? Còn kể sao cho hết tấm lòng, lẽ sao nghĩa tình phu thê, tương ơn trăm bể bao la như trời biển, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Đạo con đến ngày hôm nay thì tạm đã vuông tròn, và bao nhiêu cái niềm ước ao và mong đợi là hai họ của chúng tôi sẽ cùng chăm lo cho dâu hiền thể thảo kể từ ngày hôm nay. Còn trên bàn nghi thức của nhà thôi chúng tôi đó là hai chai rượu hồng mà chỉ có cô dâu chú rể đôi tuyệt vời nhất hãy cùng tiến tới khu rượu hồng để cùng kính cha kính mẹ đại diện hai họ trong ngày giờ tân hôn này. Xin mời nghe. Tonight I celebrate my love.
It seems the natural thing to do. Tonight, no one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you. Nuôi con thì chẳng kể bao tháng ngày, những ngày tháng đợi chờ. Và ngày hôm nay, hai họ của chúng tôi đã vỡ hòa trong hạnh phúc khi có Dơ Huyền và Thề Thảo. Mời hai họ xích gần nhau ạ, xin mời. Quý vị, hãy cùng hòa mình với hai họ chúng tôi bằng vỗ tay nào. 1, 2, 3, xin mời. Hai bên nhất tiểu hành và chia tay sân khấu hạnh phúc của những người con và người cháu của mình. Trân trọng kính mời chú Trọng, đại diện của họ gái, cùng với bác Công, đại diện của họ trai tiến tới bắt tay nhau. Trân trọng kính mời hai vị. Vâng ạ, mời hai vị trở về vị trí của mình. Là những người cha được gọi là cây cao bóng cả của gia đình, đã đem tất cả những gì mát mẻ nhất che chở đời con. Và ngày hôm nay, hai ông đã có Dâu Huyền và Thề Thảo. Trân trọng kính mời ông Bảy và ông Lành hai cùng tiến tới bắt tay nhau để cùng trở thành một tình đồng đảng. Cười chơi này, hai ông cười chơi này. Vâng ạ, xin chúc hai ông có một tình đồng đảng để cùng đón nhận những người cháu ngoại và nội rất tuyệt vời ngày kể từ ngày hôm nay. Và thưa với mẹ con dâu và mẹ chú rể thân mến, cái niềm hạnh phúc của những người mẹ là thấy được rằng con cái trưởng thành, đúng không ạ? Thì ngày hôm nay con của hai mẹ đã trưởng thành trong cuộc sống, nhưng những lo toan đó hai mẹ vẫn phải chất chiêu và dạy bảo đến Dâu Huyền Thề Thảo. Không biết nói gì hơn, mẹ nào mẹ của riêng ai, kể từ ngày hôm nay là mẹ của hai đứa mình đấy thôi, đúng không ạ? Không phải bắt tay mà xin mời hai mẹ tiến tới ôm nhau thật chặt để cùng chăm lo cho Dâu Huyền Thề Thảo. Xin chào quý mời hai bạn. Vâng ạ, xin chúc mừng hai bạn. Và bây giờ xin mời các bạn trở về vị trí để đón nhận tình cảm của tất cả quý vị. Quý vị mình và Huyền thân mến, cái hạnh phúc của hai em thì cả một chặng đường rồi, đúng không ạ? Từ khi quen biết nhau rồi tình yêu cho nhau bằng tất cả trái tim và bằng cả hơi thở của mình nữa. Giận nhau nhưng vẫn hơi thở tìm với nhau. Thì ngày hôm nay, cái niềm ngọt ngào đó hay mong đợi thì đã đến. Xin gửi tới em bánh nghĩa phu thê, son sắc thủy chung bên nhau đến chợ đồng. Xin mời với đồng hồ. Chú rể những đồng nghiệp, chúng ta hãy cùng chúc phúc cho mình và Huyền của chúng ta trong ly rượu ra bôi này, thắm đượm nghĩa tình, hạnh phúc bao la và trọn đời bên nhau trong tất cả những tình cảm của quý vị, bằng một tràng vỗ tay và tiếng rồi thật lớn nữa nào. Xin mời 1, 2, 3, xin mời. Khi thời gian như đứng yên lặng qua biên giới, ôi chiếc hôn nồng. Vâng ạ, rất ngọt ngào và thơm ngon, thật tuyệt vời. Và xin bắt tay chú rể với một lời chúc trăm năm tình viên mãn. Cô dâu ạ, bắt đầu những phu thê hãy son sắc thủy chung bên nhau đến trọn đời, xin để mong ngoài của hai họ nhé. Và bây giờ xin mời em nắm tay nhau trở về mặt tiền để đón nhận tình cảm của tất cả quý vị, quý cũng như trong buổi chuyện này. Xin mời. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan.
cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái ta vô càng ly, chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà Ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô vô ta vô càng ly, chúc mừng cho đàn gái ta vô càng ly, chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Chim câu thủy chung suốt đời.
tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc, mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc, như đôi chim câu thủy chung suốt đời. Chúc mừng hạnh phúc, nào nâng ly chúc mừng lứa đôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ngày vui hai họ gần xa, chúc cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi, chúc nhau nặng nghĩa phu thê, chúc nhau nồng ấm yêu thương. Mừng ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười. Mừng ngày thành hôn, có một người yêu mãi một người. Mừng ngày thành hôn, có nụ cười chia sẻ nụ cười.
sát vai với nhau cùng đi hết.